Hello, chào tất cả mọi người. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau làm chè bưởi nhá. Em vào hình không? Hôm trước ấy thì mình có đi siêu thị và mình mua được quả bưởi này. Thật ra ấy là mình đã định quay vlog chè bưởi này từ rất là lâu rồi, nhưng mà chưa mua được quả bưởi ngon. Và hôm nay mình cố lắm mới mua được một cái quả bưởi nó tương đối to như thế này. Tại vì ở những cái quả to ấy, thì cái cùi nó sẽ dày. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm nha. Đầu tiên là phải khọt và sơ chế cái cùi bưởi này đã. Đây các bạn sẽ gọt theo đó. Thường ấy, nếu mà các bạn mua được những quả bưởi da xanh nào mà ở bên trong khi mà các bạn bổ ra ấy, cái cùi của nó vẫn hơi hồng như thế này thì cái cùi nó sẽ rất là mềm xốp, làm chè bưởi rất là hợp. Mãi mình mới chọn được một quả bưởi như thế này. Đó, các bạn thấy không? Trông nó màu hồng đấy. Đấy. Wow, các bạn nhìn này, ở bên trong cái lòng bưởi hồng ơi là hồng luôn. Cái cùi này ấy, thật ra hôm nay mình mua này, nó cũng chưa được dày lắm đâu. Bình thường ấy là nếu mà làm món chè này ngon cùi nó phải dày nữa cơ. Nhưng mà thôi, quả này làm cũng được. Đây là chỗ vỏ bưởi mà sau khi mà mình đã bóc xong. Bây giờ thì chúng ta sẽ phải sơ chế cái phần cùi bưởi này nhá. Đầu tiên là các bạn sẽ gọt hết những cái vỏ xanh ở bên ngoài đi. Cái thứ hai là chúng ta cũng sẽ bỏ hết những cái phần xơ ở bên trong nó đi. Chúng ta chỉ lấy đúng cái phần cùi ở giữa này này. Đó, các bạn sơ chế này, bỏ cái vỏ xanh với cả bỏ cái xơ ở bên trong đi. Thì bây giờ chúng ta sẽ thái hạt lựu nhá. Đó, các bạn cứ sơ chế cái phần cùi bưởi như thế này, làm sao để đạt được 150 g cùi bưởi nhá. Hello, Cam. Vâng, có chị dâu này. Hôm nay làm nó đang loãng mà nó ít điều đi. Vâng. Cho cháu đây nhé. Vâng, không phải bố. Hello Cam. Xin chào. Ăn bưởi không? Ăn bưởi không? Ăn bưởi không? Đây là sữa đậu nành mà mẹ vợ mình vừa tự xay với cả tự làm luôn, rất là ngon. Thường là khoảng tầm 2 hôm thì mẹ mình sẽ làm một lần. Đó, mình sẽ cất vào tủ lạnh để uống dần. Mọi người nhìn này, sau khi mà cắt xong trong cái phần cùi bưởi đã chưa? Bây giờ thì mình sẽ mang cái phần cùi bưởi này đi trần sơ với cả nước nóng và muối. Đây là phần cùi bưởi mà sau khi mà các bạn đã thái hạt lựu xong này. Ở đây thì mình có khoảng 200 g cùi bưởi. Các bạn sẽ đun một cái nồi nước sôi như thế này. Thì sau đó các bạn sẽ cho vào đây khoảng tầm 1 thìa canh muối nhá. Các bạn sẽ khuấy cho cái muối này nó tan ra. Khi mà cái nước này nó đã sôi rồi thì các bạn sẽ cho cái phần cùi bưởi này vào. Chúng ta sẽ trần sơ cái phần cùi bưởi này trong vòng khoảng tầm 20 giây. Các bạn sẽ trần cái phần cùi bưởi này với nước muối nóng như thế này. Sau đó thì mọi người sẽ vớt cái phần cùi bưởi này ra một cái rổ nhé.
Sau khi mà đã bóp cái cùi bưởi này dưới dòng nước khoảng tầm 1 phút thì các bạn sẽ cho vào đây nửa thìa canh muối này. Nửa thìa canh muối. Các bạn sẽ biết tiếp tục bóp cái hỗn hợp này đều ra để cho nó ra hết những cái dầu bưởi, những cái đắng ở trong cái phần cùi. Các bạn cứ bóp đi. Các bạn bóp đều nó như này. Đó, sau đó thì các bạn lại mở nước lên. Các bạn lại tiếp tục bóp trong khoảng tầm từ 2 đến 3 phút nữa. Đây là cái phần cùi bưởi mà sau khi mà các bạn đã bóp ở dưới dòng nước muối khoảng tầm từ 5 đến 7 phút. Và khi mà các bạn ăn thử ấy thì các bạn sẽ thấy rằng là nó không còn đắng nữa. Và khi mà bóp xong cái cùi bưởi này nó sẽ hơi trong trong mọi người nhá. Đây, ăn này. Không còn một tí vị đắng nào luôn, bây giờ chỉ kiểu có một cái cảm giác sần sật ở trong mồm thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến cái tiến hành ướp cái phần cùi này nhá. Để ướp cái phần cùi bưởi này thì ở đây chúng ta sẽ có khoảng tầm 200ml nước này. Các bạn sẽ cân tiếp vào đây là 100g bột năng nhé. 100g bột năng và 70 đến 80g đường. Ok. Có một con kiến. Sau đó thì các bạn sẽ hòa tan cái phần đường với cả phần bột năng này vào cái bát nước này. Các bạn sẽ cho hết cái phần cùi bưởi đã bóp vào trong cái hỗn hợp bột này nhá. Và các bạn sẽ trộn đều lên để cho cái cùi bưởi nó sẽ hút hết cái nước, bột và đường như thế này. Chúng ta sẽ ướp cái hỗn hợp này trong khoảng tầm 15 phút đến 20 phút mọi người nhé. Tiếp theo ở đây thì mình có 150g đậu xanh đã ngâm nở. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ mang cái này đi hấp. Tại vì là nếu mà các bạn mang đi nấu ấy, trong món chè này thì cái hạt đậu xanh nó mềm nhưng mà nó vẫn phải giữ nguyên hạt. Nên nếu mà các bạn mang đi nấu với nước thì nó sẽ bị nát. Cho nên chúng ta sẽ hấp nhá. Mình không có lồng hấp cho nên là mình sẽ rải cho nó ra một cái đĩa. Và mình sẽ cho cả cái đĩa này vào để hấp ở trong nồi luôn. Đó, cái đậu xanh mình dàn ra đĩa xong mình sẽ cho vào nồi mình hấp như thế này. Bên này thì mình sẽ chuẩn bị sẵn một cái nồi nấu lên để mà một chút nữa thì mình sẽ đi nấu cùi bưởi nhá. Phần cùi bưởi sau khi mà các bạn tẩm ướp này, các bạn thấy không, nó đã hút hết cái nước bột rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cho tất cả cái phần cùi bưởi này vào trong một cái rổ nhá. Đó, các bạn cho vào một cái rổ có cái khe như thế này. Anh đang hấp đậu xanh ấy. Đấy, có cái khe như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ cho vào đây bột năng. Bột năng thì các bạn sẽ cho làm sao nó cứ bao phủ được hết cái phần cùi bưởi này là được. Các bạn sẽ trộn đều nó lên. Đây, các bạn cứ trộn đều cái phần cùi bưởi này lên để cho nó áo được hết cái phần cùi bưởi, cái phần bột năng này ở bên ngoài cùi bưởi nhá. Mọi người sẽ đun một nồi nước sôi nhá. Sau đó thì mọi người sẽ thả cái phần cùi bưởi này vào. Chúng ta luộc đến khi cùi bưởi nổi lên là được. Khi cho vào xong thì mọi người sẽ khuấy lên cho mình như thế này để cho những cái cùi bưởi này nó không bị vón cục vào với nhau nhé. Cái nồi đậu xanh nó đang kêu với mọi người. Ok, bây giờ mình sẽ kiểm tra cái phần đậu xanh của mình nhé. Sau khi mà các bạn hấp xong này, các bạn sẽ thấy ui nóng quá, nó vẫn nguyên hạt như thế này. Nhưng mà khi mà các bạn ấn vào này, đó, các bạn thấy nó nhuyễn bị mềm không? Đấy, nó đã mềm như này rồi. Nó mềm như này rồi là cái phần đậu xanh của các bạn đã được rồi nhá. Bên này thì cái cùi bưởi nó cũng đã nổi lên như thế này rồi. Sau khi mà nổi lên chúng ta sẽ đun khoảng tầm từ 2 đến 3 phút nữa để cho cái phần bột năng bao nó chín hẳn. Và sẽ cho nó vào một bát nước lạnh mọi người nha.
bạn nhìn này, chúng ta có bát cùi bưởi đã không? Trong veo mà nó bóng, ăn nó sẽ dai dai, bột năng ấy, và nó quan trọng nhất là nó không còn đắng nữa. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho vào đây khoảng tầm 2 thìa canh đường trước khi mà các bạn làm bước tiếp theo nhé. Mục đích các bạn cho đường vào đây để sau đó các bạn trộn lên để cho cái này nó không bị dính bón vào với nhau thành một cục ấy. Các bạn cứ cho đường vào và các bạn trộn đều lên. Cùi bưởi rất là ngon luôn các bạn ạ. Này, trong suốt luôn. Mà quan trọng nhất ấy là ăn nó không bị đắng và ăn nó giòn, nó dẻo, nó dai. Đó. Đây, phần đậu xanh đã hoàn thành và phần cùi bưởi cũng đã hoàn thành rồi. Như vậy ấy là các cái công đoạn phức tạp nhất trong món chè bưởi thì nó cũng đã xong. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến bước nấu chè nhá. Bước nấu chè này rất là đơn giản thôi. Để mà nấu cái chè bưởi này thì các bạn bắt buộc phải có đường thốt nốt. Tại vì đường thốt nốt ý, nó sẽ quyết định đến 90% hương vị của cái chè này. Đây mình đường thốt nốt này. Nhưng mà có một cái này rất buồn cười nhá. Các bạn thấy chữ không? Đường thốt nốt mềm, in đậm chữ mềm ra. Đây, rất là mềm và mình mua nó tại vì mình nghĩ là xúc một cái ra là xong ấy. Nhưng mà các bạn nhìn nhá, nó cứng khủng khiếp luôn ấy, nó cứng như đá luôn mà không hiểu sao lại có thể ghi trên này là chữ mềm. Bây giờ thì mình sẽ đặt một cái nồi nước khoảng tầm 1,5 lít nước và sau đó thì mình sẽ cho đường thốt nốt vào. Tùy thuộc vào khẩu vị của các bạn muốn ăn ngọt hay là các bạn muốn ăn ngọt vừa. Thì ở đây thì với 1,5 lít nước thì mình sẽ cho khoảng tầm 150 gram đường thốt nốt nha. Trong thời gian mà nấu nước ấy thì mình cũng sẽ nấu luôn nước cốt dừa nhá. Ở đây thì mình có một lon nước cốt dừa khoảng tầm 560 ml. Đó, mình sẽ cho cả lon nước cốt dừa vào đây. 50 gram đường thốt nốt. Các bạn cho hết vào. Và các bạn sẽ cho vào đây 1/2 thìa cà phê muối nhá. Bắt buộc phải có muối bạn nhá. Ăn nó hơi mặn mặn rất là ngon và nó chuẩn vị luôn. Bây giờ thì mình sẽ nấu cho cái đường với cả cái muối này nó tan hết ra. Cái này sẽ tùy vào khẩu vị là các bạn muốn ăn ngọt nhiều hay là ngọt ít. Thì các bạn sẽ cho cái lượng đường vào trong cái nước cốt dừa với cả cho vào chè nhá. Nếu mà các bạn mua được lá nếp ý, thì ở cái bước này các bạn vừa nấu chè vừa nấu nước cốt dừa mà các bạn cho thêm lá nếp hay là còn gọi là lá dứa vào thì sẽ rất là ngon và rất là thơm. Nhưng mà lại mình không mua được cho nên là mình chỉ nấu như thế này thôi. Đó. Khi mà phần nước cốt dừa này đã sôi thì các bạn sẽ cho vào đây bột năng nhá, để cho cái nước cốt dừa này nó được sánh lại. Cái nước cốt dừa của cái chè bưởi này ăn nó phải sánh nó mới ngon. Đó, mình phải cho từ từ vào theo đúng như cái độ sánh mà mình mong muốn. Khi nào nó trở nên sánh đặc vừa ý như mọi người rồi ấy, thì mọi người tắt bếp đi là xong. Rất là đơn giản thôi. Khi nào nước cốt dừa của các bạn nó sánh và nó đặc lại như thế này này, khi mà các bạn khuấy các bạn thấy nó tạo vân ấy thì là được ha. Rồi nồi nước bên này đã sôi, cho đường thốt nốt vào trước này. Đó, khi mà các bạn cho đường thốt nốt vào thì cái màu nó sẽ chuyển sang màu cánh gián như thế này. Nồi nước đường của các bạn sau khi mà đã tan hết rồi thì bây giờ chúng ta sẽ cho bột năng đã được hòa tan vào nhé. Các bạn sẽ cho vào đây đến cái độ sánh của chè mà các bạn mong muốn. Đó, mình sẽ cho vào đây khoảng tầm 20 bột năng trước. Khi mà đã đạt được cái độ sánh mà các bạn mong muốn ý, thì các bạn sẽ cho hết cái phần đậu xanh chúng ta đã hấp vào. Các bạn sẽ trộn đều cái phần đậu xanh này với cả cái phần đường này lên. Các bạn sẽ cho hết luôn cả cái phần cùi bưởi này vào nữa nhé. Wow, xem ra hơi nhiều rồi. Cho hết cùi bưởi này vào, sợ cái nồi này hơi đầy. Một chậu chè chứ không phải là một nồi chè nữa rồi. Các bạn khuấy đều lên và tắt bếp. Như thế là cái nồi chè bưởi các bạn đã hoàn thành rồi đấy. Như vậy rất là nhanh thôi mọi người ạ. Thực sự là nấu chè bưởi không khó lắm đâu. Mình nghĩ rằng là khó nhất ở cái bước mà sơ chế cùi ấy. Nhưng mà cái cách làm thì nó cũng rất là đơn giản. Và nó sẽ bị đắng rất nhanh. Nhưng mà cũng hết cả buổi chiều ấy chứ đúng không? Thì hôm nay mình nấu muộn mà mãi 4 giờ mình mới nấu. Thì bây giờ tối bọn mình vừa ăn cơm tối xong. Bây giờ thì bọn mình sẽ thưởng thức nhé, cho mọi người xem cái bát chè này. Cái chè nó vẫn đang... Cái hình thức thì rất là ok. Cái chè nó vẫn đang hơi ấm ấm ấy. Đó. Đây, cho mọi người xem. Đó, mọi người nhìn thấy cái cùi không? Cùi này rất là bóng đẹp luôn. Bây giờ bọn mình sẽ ăn thử. Trộn với nước cốt dừa. Cái chè bưởi cho đá vào chứ hay là trộn trước này? Em cứ trộn em cho đá vào cũng được.
Cái chè bưởi này thì mọi người ăn lạnh, ăn có đá thì nó sẽ ngon hơn. Nhưng mà bản thân là cái chè với cả cái nước cốt dừa ấy, nó bắt buộc nó phải sánh. Ngày xưa mình cứ trêu đây là giống như kiểu dỉ mũi nước mũi. Nhưng mà nhìn trông về hình thức rất là ok đấy. Màu sắc rồi là... Em ăn thử cái cùi bưởi và xem không. Ăn nóng trước nhá, xong rồi cho đá nhá. Vẫn hơi nóng ngon lắm. Em thấy vị ngọt ok này. Ngọt thanh. Đường thốt nốt rất là thơm. Em ăn thử cái cùi bưởi xong cho anh cái cảm nhận cái cùi bưởi ấy. Ngon không? Dẻo nhá, dai không bị đắng. Ăn nó kiểu sần sật cắn nó vẫn kiểu sần sật ấy. Ngon. Ngon nhỉ? Thực ra hôm nay mà nó có thêm lá nếp thì nó sẽ thơm hơn. Còn không? Và cái nước cốt dừa em ấy. thích mùi đấy. Và từ cái nước cốt dừa ấy là mình thích là mình nấu từ dừa tươi. Có vị mặn trong này nữa. Đúng, tại vì là nước cốt dừa bắt buộc phải cho muối. Mọi người phải cho muối vào nước cốt dừa thì ăn cái chè bưởi này ngọt vừa này. ăn nó mới đậm đà. Nó vẫn hơn được cái mùi bưởi đó là mùi đậu xanh ấy. Nhưng mà cái cùi bưởi ngon. Ngon nhỉ? Tại vì bình thường mình đi ra ngoài hàng ăn ấy, mình rất là ít khi ăn được cái cùi bưởi mà ưng ý. Cũng có thể là kiểu nhiều khi người ta để lâu ấy, mình ăn đây là ăn kiểu ăn tươi luôn ấy. Rồi, mọi người xem một muỗng chè kết hợp cùng với cả ôi sáng quá nhỉ, một muỗng chè kết hợp cùng với cả nước cốt dừa ngon lắm. Thế ra là nấu chè bưởi không phức tạp đâu mọi người ạ. Mọi người thử làm theo công thức này. Thật sự không phức tạp. Mình thấy rất là ngon đấy. Tại vì ít khi ăn chè bưởi đâu ngon. Chồng nấu chè bưởi như có một nấu rồi, ngày xưa mình nấu ấy. Nhưng mà mình cũng có, ngày xưa thì cách đây mấy năm thì mình cũng có nấu và mình cũng có post một cái bài, một cái album trên Facebook. Nhưng mà mình cũng muốn quay một clip, thật ra clip mình muốn quay từ rất là lâu rồi, hôm nay mình quay được. Rồi, ok, cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này. Và nếu mà mọi người có bất kỳ cái thắc mắc gì thì mọi người comment ở bên dưới nhé, mình sẽ giải đáp cho mọi người. Và nếu mọi người thích thì ấn like, subscribe, click vào cái chuông và hãy làm chè bưởi trong mùa hè này. Ok, bye bye mọi người.